Vào buổi sáng mùa đông lạnh giá, một giọt máu nhỏ từ đầu ngón tay nứt nẻ của cha rồi nhẹ xuống thanh sắt lạnh. Cha hít một hơi thật sâu, rồi nâng thanh sắt lên lần nữa, nhắc lại quyết tâm không được dừng lại hôm nay. Nghĩ đến chi phí phẫu thuật của mẹ vẫn còn thiếu nhiều, khiến lòng cha nặng trĩu. Dù đã rời Việt Nam nhiều năm, trái tim cha vẫn luôn ở lại nơi cánh đồng quê và ngọn gió sông quê nhà. Hai con trai trong màn hình thường hỏi khi nào cha trở về, và tiếng nói ấy luôn đọng lại sâu trong lòng cha. Bà ngoại uống thuốc, rồi xem đi xem lại đoạn video cha gửi, nhớ về gia đình ở nơi xa. Trong buổi sáng mùa đông buốt giá, cha khẽ tự nhủ rằng phải cố thêm một chút nữa. Những món ăn lạ lẫm ở Hàn Quốc khiến cha khó thích nghi. Ngay cả thịt ba chỉ cũng khó nuốt lúc mới sang. Cha đùa rằng giá mà thịt ba chỉ mềm như phở quê nhà thì tốt biết mấy, và đồng nghiệp chỉ mỉm cười ngượng ngùng. Theo thời gian, một bữa ăn ấm nóng trở thành nguồn năng lượng giúp da vượt qua ngày dài mệt mỏi. Dù không nói cùng ngôn ngữ, ánh mắt vẫn giúp mọi người hiểu được lòng nhau vào những lúc khó khăn. Chai nước ấm, đồng nghiệp đưa cho cha vào ngày giá lạnh, trở thành một sự an ủi nhỏ nhưng quý giá. Người đồng nghiệp Campuchia ấy dần trở nên như anh em ruột, chia sẻ chuyện quê hương với cha mỗi ngày. Tình bạn đó giúp trái tim mỏi mệt của cha mạnh mẽ hơn từng chút một. Ngày của cha bắt đầu lúc 5 giờ 30 phút sáng, và điều đầu tiên hiện lên trong đầu cha chính là gương mặt gia đình. Hơi thở trắng xóa của buổi sáng mùa đông chưa kịp tan thì hình ảnh sân nhà nơi các con chạy nhảy đã hiện lên trong tâm trí cha. Cha hả hơi vào đôi tay buốt giá, rồi tiếp tục buộc lại những thanh sắt nặng nề. Mùa hè đến, mồ hôi chảy xuống tận mí mắt, không khí nóng bức khiến ngày làm việc càng thêm vất vả. Có lần chân cha bị kẹt giữa thanh sắt và bị thương nặng. Vết thương và máu dần trở thành một phần của cuộc sống nơi công trường. Trong giờ nghỉ ngắn, cha mở video của hai con, và lời động viên của các con giúp cha đứng dậy mạnh mẽ hơn. Đồng nghiệp khen cha làm việc giỏi, cha chỉ cười và nói rằng vì cha đã làm nghề lâu rồi. Khi kết thúc một ngày, cơ thể cha đau rã rời, nhưng trong lòng cha, hình ảnh gia đình luôn lan tỏa. Ngày mới đến, cha lại đứng dậy vì gia đình và đối mặt với bầu không khí lạnh giá vào sáng sớm. Một muỗng canh nóng trong bữa trưa khiến cha nhớ đến hương vị bánh chưng quê nhà. Cha đùa rằng mang hương vị này về nhà chắc mẹ sẽ hỏi xin bí quyết, và những người bạn cười vui vẻ. Trên đường về, gió lạnh tạt vào mặt, cha khẽ nói với bản thân rằng phải cố thêm nữa. Mức lương ở Hàn Quốc cao hơn ở quê, nhưng cơ thể cha lại kiệt sức hơn rất nhiều. Dù vậy, cha chưa một lần hối hận khi rời Việt Nam. Với cha, làm cha nghĩa là phải bảo vệ gia đình bằng mọi cách. Mỗi khi tay cha đau, người bạn Campuchia lại lặng lẽ phụ cha nâng những thanh sắt nặng. Không cần nói nhiều, hai người vẫn hiểu những vất vả của nhau, và cái vỗ vai nhẹ nhàng là nguồn động viên lớn. Mỗi tối, cha nhớ đến cảnh Tết Việt Nam, những chiếc đèn đỏ và tiếng cười gia đình vẫn lung linh trong tâm trí. Mùi bún chả lan tỏa trong căn bếp ngày cận Tết lại nhẹ nhàng lay động ký ức của cha.
Cha đùa rằng ở Việt Nam, người ta cho gấp đôi thịt khi ăn bún chả, khiến đồng nghiệp bật cười. Cha nhắm mắt, mơ về một ngày được ăn Tết cùng gia đình nơi quê nhà. Giấc mơ ấy trở thành nguồn sức mạnh vô hình, giúp cha đứng dậy mỗi ngày. Cha cầu nguyện cho mẹ sớm hồi phục sau ca phẫu thuật. Cha mong hai con trai có một tương lai tươi sáng và ấm áp hơn. Ước mơ được tự tay xây ngôi nhà cho gia đình luôn nằm sâu trong trái tim cha. Cha hình dung từng viên gạch thấm mồ hôi mình khi xây ngôi nhà tương lai. Sân nhỏ nơi hai con có thể chạy nhảy thoải mái đã hình thành từ lâu trong tâm trí cha. Căn phòng ấm áp dành cho mẹ luôn là ánh sáng dịu dàng trong hy vọng của cha. Ngôi nhà ấy có thể bình thường với ai đó, nhưng với cha, nó là khởi đầu mới của gia đình. Khi ngày kết thúc, một vết xước nhỏ lại xuất hiện trên tay cha, và cha lặng lẽ lau đi giọt máu. Cha tự nhủ rằng mình vẫn còn chịu đựng được và tiếp tục hướng về ngày mai. Với người khác, đây chỉ là công việc xây dựng, nhưng với cha, đó là quá trình tạo dựng tương lai cho gia đình. Cha tưởng tượng khoảnh khắc hai con chạy đến ôm chặt cha vào ngày cha trở về. Giọt mồ hôi cha rơi nơi đất khách, rồi sẽ hóa thành hạnh phúc ấm áp của gia đình theo thời gian. Cảm ơn cha vì tất cả. Gánh nặng của mỗi ngày được cha âm thầm chịu đựng, gom góp thành tình thương sâu đậm dành cho gia đình. Tấm lòng ấy như cơn gió nhẹ, vượt đường xa, tìm về quê nhà và ôm trọn cuộc sống của gia đình. Dù ở nơi xa, trái tim cha luôn ghi nhớ từng nhịp thở nhỏ của gia đình.